Triệu Lệ Dĩnh nói về chuyện tái hôn, cứ để tự nhiên. Phùng Thiệu Phong nghe vậy thì không thể ngồi yên, chuyện gì đã xảy ra vậy? Việc Triệu Lệ Dĩnh công khai mối quan hệ với Phùng Thiệu Phong ngay lập tức gây xôn xao trên mạng, không ai ngờ rằng nữ thần màn ảnh tài năng và quyền lực này lại ở bên Phùng Thiệu Phong, người được nhiều người coi là một tay chơi. Nhiều cư dân mạng cảm thấy chuyện này chẳng khác nào một bông hoa đẹp mắc kẹt trong đống phân bò. Phùng Thiệu Phong tuy là con nhà giàu đời thứ hai chính hiệu, nhưng mối tình 3 năm của anh với Nghê Ni kết thúc không rõ ràng đã khiến anh mang tiếng là một tay chơi. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh, nổi tiếng với sự thẳng thắn và giản dị, từ khi ra mắt đến nay vẫn giữ hình ảnh trong sạch, tập trung vào sự nghiệp, hiếm khi vướng vào scandal. Tin tức chấn động này khiến người hâm mộ bàng hoàng. Nhiều người cho rằng sau khi kết hôn và sinh con, Triệu Lệ Dĩnh sẽ đảm bảo vị trí người vợ giàu có, nhưng bất ngờ, vì nhiều lý do, cuối cùng cô lại quyết định ly hôn Phùng Thiệu Phong. Triệu Lệ Dĩnh, không có quan hệ hay xuất thân, đã đạt được vị trí hàng đầu hiện tại trong ngành giải trí nhờ nỗ lực không ngừng, chắc chắn là rất nhiều khó khăn. Do đó, một cuộc sống ổn định với tư cách là một người phụ nữ của gia đình và một người mẹ chắc chắn không phải là số phận của cô. Niềm đam mê diễn xuất thúc đẩy cô không ngừng phấn đấu để hoàn thiện bản thân, không được đào tạo bài bản. Triệu Lệ Dĩnh đã phải nỗ lực gấp ngàn lần những người khác để khẳng định mình. Đáng buồn thay, cô đã phải rơi nước mắt giao phó con trai mình cho chồng cũ, một người xuất thân từ một gia đình có học thức cao. Phùng Thiệu Phong rõ ràng có tình yêu chân thành với Triệu Lệ Dĩnh. Mặc dù họ đã ly hôn, họ vẫn thường xuyên chia sẻ thông tin về con trai mình, cho thấy một mối quan hệ vượt lên trên cả tình yêu lãng mạn. Trong một cuộc phỏng vấn, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ về chuyện tái hôn, hãy để tự nhiên. Người Trung Quốc coi trọng số phận, Phùng Thiệu Phong không thể ngồi yên sau khi nghe điều này, anh thậm chí còn đưa con trai đến dự sinh nhật lần thứ 35 của Triệu Lệ Dĩnh. Có lẽ số phận của họ vẫn chưa kết thúc. Có tin đồn lan truyền trên mạng rằng việc Triệu Lệ Dĩnh dồn tâm sức cho sự nghiệp khiến cô có ít thời gian ở nhà hơn, và mẹ chồng cô muốn cô sinh thêm con để có thể dành nhiều thời gian hơn cho con. Làm sao một người đam mê công việc như cô lại có thể chấp nhận điều đó? Có lẽ sự khác biệt về triết lý sống của họ cuối cùng đã dẫn đến việc họ không thể tiếp tục mối quan hệ. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong trông rất tiều tụy. Anh thậm chí còn tâm sự với người bạn Ninh Tĩnh trong một chương trình tạp kỹ, bày tỏ sự hối hận về cuộc ly hôn và muốn hàn gắn với Triệu Lệ Dĩnh. Tuy nhiên, Ninh Tĩnh đáp, anh không thể chinh phục được cô ấy đâu. Sau đó, Ninh Tĩnh, với tư cách là bạn bè, đã thăm dò hỏi Triệu Lệ Dĩnh liệu cô có khả năng quay lại với Phùng Thiệu Phong không. Triệu Lệ Dĩnh im lặng hồi lâu rồi nói, tùy duyên phận. Rõ ràng Phùng Thiệu Phong thực sự yêu Triệu Lệ Dĩnh, nhưng chuyện tình cảm ai có thể đoán trước được. Mọi người nghĩ sao về điều này? Nếu hai người cùng đóng phim, liệu họ có khả năng quay lại với nhau không? Phùng Thiệu Phong ngọt ngào giải thích lý do yêu Triệu Lệ Dĩnh. Theo truyền thông Đài Loan, nam diễn viên Phùng Thiệu Phong đã thông báo kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh vào tháng 10, vì anh đã cố gắng giữ bí mật mối quan hệ trước đó, nên tin tức này đã khiến nhiều người hâm mộ bất ngờ. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây, anh được hỏi thẳng thắn, thật ra, nhiều người trong chúng tôi không ngờ rằng cô Triệu sẽ đến với anh. Khi được hỏi về lý do hẹn hò với Triệu Lệ Dĩnh, người kém anh 9 tuổi, anh đã ngọt ngào mô tả, giống như Minh Lan và Cố Nhị Thư vậy. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu hẹn hò bí mật khi quay bộ phim Minh Lan Chuyện. Trong phim, Phùng Thiệu Phong vào vai Cố Nhị Thư, con trai thứ của một gia đình quý tộc đã kết hôn nhưng bất ngờ bị thu hút bởi nhân vật Thịnh Minh Lan của Triệu Lệ Dĩnh và cuối cùng đã chiếm được trái tim cô. Ngoài đời, hai người chênh lệch 9 tuổi, và ban đầu người hâm mộ không mấy tin tưởng vào những lời đồn đoán. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây, giới truyền thông đã thẳng thắn nói với Phùng Thiệu Phong, Minh Lan chưa bao giờ nghĩ rằng mình sẽ đến với Cố Nhị Thư. Thật ra, nhiều người trong chúng tôi cũng không ngờ Triệu Lệ Dĩnh lại đến với cô. Tại sao hai người lại đến với nhau? Phùng Thiệu Phong đáp, cũng giống như Minh Lan và Cố Nhị Thư vậy. Khi được hỏi liệu họ có hấp dẫn lẫn nhau hay không, anh mỉm cười ngọt ngào và đồng ý. Có lẽ vậy, nụ cười của anh ngay lập tức rạng rỡ. Vốn ít khi nói về cuộc sống hôn nhân, nụ cười hạnh phúc của Phùng Thiệu Phong không ngớt. Anh chia sẻ rằng trước đây anh sống một mình, và việc anh sống thế nào cũng không quan trọng, nhưng giờ anh đang học cách cân bằng giữa cuộc sống và công việc. Thật tuyệt, giờ tôi đã có một chút cuộc sống riêng, bao gồm cả gia đình. Hiện tại, anh và Triệu Lệ Dĩnh đang trong thời gian nghỉ ngơi, nhưng họ chưa có kế hoạch cụ thể nào. Họ có thể đi du lịch bất cứ lúc nào, hoặc nhận một kịch bản hay nếu tình cờ gặp được. Cuộc sống khá thoải mái, chúng tôi không lên kế hoạch quá nhiều. Từ gặp gỡ trên phim trường đến đăng ảnh và kết hôn, nhìn lại mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Tin tức giải trí Sohu, vào ngày 16 tháng 10, đúng sinh nhật lần thứ 38 của Triệu Lệ Dĩnh, cô và Phùng Thiệu Phong đã đăng tải giấy chứng nhận kết hôn, thông báo về cuộc hôn nhân của họ. Đáp lại, cư dân mạng đã tổng hợp lại dòng thời gian về mối quan hệ của họ, cho thấy từ lần hợp tác trong Tôn Ngộ không 3 năm 2016
làm dấy lên tin đồn tình cảm, đến việc bị chụp ảnh qua đêm cùng nhau nhiều lần vào năm 2017 và sau đó là tin đồn mang thai và kết hôn liên tục vào năm 2018. Hành trình của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không hề dễ dàng. Dòng thời gian như sau: 1. Năm 2016, hai người gặp nhau khi quay Tôn Ngộ không 3 và sau đó bị chụp ảnh thân mật dẫn đến tin đồn hẹn hò. 2. Vào tháng 4 năm 2017, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lần đầu tiên bị người qua đường phát hiện đang ăn lẩu cùng nhau. 3. Tháng 7 năm 2017, cả hai bị chụp ảnh mặc đồ đôi khi hẹn hò và cùng nhau trở về khách sạn. 4. Tháng 9 năm 2017, Triệu Lệ Dĩnh bị bắt gặp qua đêm tại nhà Phùng Thiệu Phong. Sáng hôm sau, cô rời khỏi gara với cùng bộ đồ như đêm hôm trước, theo sau là anh. 5. Tháng 10 năm 2017, Phùng Thiệu Phong bay từ Bắc Kinh đến Hoành Điếm để mừng sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh. Tối hôm đó, cả hai dùng bữa tối tại một nhà hàng với một vài người bạn và sau đó bị chụp ảnh ra vào cùng một khách sạn. 6. Tháng 12 năm 2017, trong thời gian nghỉ quay phim, Minh Lan chuyện Triệu Lệ Dĩnh nắm tay Phùng Thiệu Phong, chỉ buông ra khi có người đến gần, thể hiện hành động của một cô gái trẻ đang yêu. 7. Tháng 4 năm 2018, cả hai bị cư dân mạng phát hiện nắm tay nhau dạo bước bên hồ bơi công cộng của một khách sạn cao cấp ở Khao Hát Samui. 8. Tháng 7, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bị chụp ảnh cùng nhau trở về căn hộ. 9. Tháng 8, tin đồn lan truyền trên mạng rằng Triệu Lệ Dĩnh đang mang thai 3 tháng và đã nghỉ làm. Nhân viên của cô đã phủ nhận tin đồn và Triệu Lệ Dĩnh đã đăng ảnh cô đang xoạc chân để bác bỏ. Cuối tháng 8, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong liên tục bị cư dân mạng bắt gặp nắm tay nhau khi đi mua sắm. 10. Tháng 9, tin đồn lan truyền trên mạng rằng Phùng Thiệu Phong đã hỏi Tô Mang về yêu cầu của cô về kích thước cara của nhẫn đính hôn trên một chương trình truyền hình. Tô Mang nói rằng con số lý tưởng là ngày sinh của người phụ nữ và Phùng Thiệu Phong đã nhắc đến sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh. 11. Ngày 2 tháng 9, cư dân mạng phát hiện Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong trên chuyến bay từ Thượng Hải đến Thâm Quyến. Ngày 3 tháng 9, cả hai bị chụp ảnh đang mua sắm ở Hồng Kông và những bức ảnh tự nhiên đầu tiên của họ xuất hiện trên mạng. 12. Vào ngày 10 tháng 9, một cư dân mạng đã đăng tải thông tin rằng họ đã bắt gặp Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đang ăn tối và bụng của Triệu Lệ Dĩnh hơi nhô ra cho thấy cô có thể đang mang thai. Một tuyên bố đã bị nhân viên của cô phủ nhận. 13. Vào ngày 9 tháng 10, Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố chấm dứt hợp tác với người đại diện và có tin đồn rằng cô sẽ dùng chung người đại diện với Phùng Thiệu Phong. Vào ngày 10, có thông tin cho rằng hai người đã bí mật kết hôn sau khi Triệu Lệ Dĩnh mang thai và họ đã nhận được giấy chứng nhận kết hôn tại Cục Dân chính Thượng Hải từ ngày 1 tháng 9. 14. Vào ngày 16 tháng 10, đúng ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, cả hai đã không công khai mối quan hệ mà trực tiếp thông báo về việc đăng ký kết hôn. Trên mạng lan truyền tin đồn Phùng Thiệu Phong ngỏ lời muốn quay lại với Triệu Lệ Dĩnh sau khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn. Mẹ của Phùng Thiệu Phong không chỉ trích Triệu Lệ Dĩnh không muốn sinh con thứ hai cho Phùng Thiệu Phong mà còn chỉ trích cô bỏ bê gia đình. Trước đó, nguồn tin nội bộ cho biết sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong đã tìm cách hàn gắn, hy vọng hàn gắn mối quan hệ. Việc Phùng Thiệu Phong có tham gia buổi xem mắt do cha mẹ sắp xếp hay không lại là một chuyện hoàn toàn khác. Những người có sức ảnh hưởng trực tuyến cũng tiết lộ Phùng Thiệu Phong vẫn muốn nối lại tình xưa với Triệu Lệ Dĩnh sau khi họ ly hôn, ngụ ý rằng anh vẫn chưa thể buông bỏ mối quan hệ này. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh dường như không còn muốn dính dáng gì đến anh nữa. Điều này có thể là do tính cách của họ. Phùng Thiệu Phong từng chia sẻ trong một chương trình rằng Triệu Lệ Dĩnh rất lý trí và bình tĩnh khi đối mặt với vấn đề, trong khi anh lại dễ xúc động và đôi khi bị cuốn vào xung đột, thậm chí đến mức bật khóc. Ngoài ra, blogger có sức ảnh hưởng này còn tiết lộ Phùng Thiệu Phong đã từng hẹn hò rất nhiều lần, tất cả đều rất xứng đôi về mặt địa vị xã hội, nhưng Phùng Thiệu Phong không hề có thiện cảm với bất kỳ ai vì ngoại hình của họ. Nếu tiết lộ này là sự thật, xem ra Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ một vị trí rất cao trong lòng Phùng Thiệu Phong. Trong một cuộc phỏng vấn, Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ rằng tình yêu là buông bỏ, yêu một người là không gò bó, mà để họ làm điều mình thích. Phùng Thiệu Phong đồng ý. Khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh không tin Phùng Thiệu Phong sẽ đối xử tốt với mình, và quả nhiên cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc bằng ly hôn chỉ sau chưa đầy 3 năm, để lại đứa con thơ dại. Vậy tại sao Phùng Thiệu Phong lại đồng ý ly hôn? Chính câu nói đơn giản của Triệu Lệ Dĩnh, yêu là buông bỏ, yêu một người là không gò bó, mà để họ làm điều mình thích, đã hoàn toàn thuyết phục Phùng Thiệu Phong từ bỏ ý định tái hôn. Cặp đôi tình nhân cũ cuối cùng đã chọn đường ai nấy đi, khiến nhiều cư dân mạng suy đoán về lý do thực sự dẫn đến cuộc ly hôn. Ngay từ đầu, mối quan hệ của họ đã không được hầu hết mọi người đón nhận, bởi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong xuất thân từ hai hoàn cảnh rất khác nhau, có những trải nghiệm rất khác nhau, và có những quỹ đạo cuộc sống rất khác nhau. Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình giàu có,
Một thế hệ thứ hai giàu có, thực thụ, và việc anh gia nhập ngành giải trí hoàn toàn xuất phát từ sở thích cá nhân. Anh chỉ đơn giản muốn trải nghiệm cuộc sống, xuất thân và địa vị xã hội của Triệu Lệ Dĩnh khiến cô bất an về tiền bạc, vì vậy sự nghiệp chiếm một phần đáng kể trong cuộc sống của cô. Điều này xung đột với các giá trị của Phùng Thiệu Phong, cuối cùng khiến họ xa cách. Người ta nói rằng mẹ chồng của Triệu Lệ Dĩnh không ưa cô lắm, thậm chí có thể nói là không ưa cô về mọi mặt. Những lời phàn nàn của mẹ chồng không chỉ đơn thuần là bất đồng quan điểm, đôi khi bà còn phàn nàn về Triệu Lệ Dĩnh trước mặt con trai và cháu trai. Tuy việc không thể hàn gắn khiến nhiều người hâm mộ thất vọng, nhưng chúng ta nên tôn trọng lựa chọn của các bên liên quan. Thật an ủi khi cả hai đã quay lại cuộc sống bình thường sau khi ly hôn. Phân tích vấn đề quyền nuôi con, nhiều người vẫn hy vọng họ có thể hòa giải. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh để con lại cho Phùng Thiệu Phong, chỉ thỉnh thoảng ghé thăm. Triệu Lệ Dĩnh dường như không bận tâm đến việc gặp Phùng Thiệu Phong, cô được nhìn thấy ra vào biệt thự xa hoa của anh, cho thấy ngay cả sau khi ly hôn, họ cũng không còn thù oán gì. Tuy nhiên, công việc và cuộc sống riêng tư không nên lẫn lộn. Có vẻ như Triệu Lệ Dĩnh không ngại làm việc cùng Phùng Thiệu Phong, nhưng nếu họ tiếp tục mối quan hệ vợ chồng, thật khó nói trước điều gì sẽ xảy ra. Tuy nhiên, mặt khác, nếu Phùng Thiệu Phong thực sự muốn hòa giải, anh ấy chắc chắn sẽ hành động. Mấu chốt nằm ở Triệu Lệ Dĩnh, cho dù Phùng Thiệu Phong có đến cả 100 lần, nếu cô ấy không muốn cũng vô ích. Hôn nhân cần sự nỗ lực, xa nhau lâu ngày có thể gây ra vấn đề, còn ở bên nhau thường xuyên lại dễ nảy sinh mâu thuẫn. Đây là trải nghiệm mà gia đình nào cũng trải qua, bất kỳ ai ở vị trí của người ngoài cuộc đều có thể hiểu được nguyên nhân sâu xa, nhưng khi điều đó xảy ra với họ, họ có thể bị mắc kẹt trong hoàn cảnh đó. Trong thế giới của người lớn, việc thay đổi góc nhìn là rất cần thiết. Nếu cứ mãi loay hoay với một khía cạnh nào đó, bạn sẽ chỉ tự chuốc lấy đau khổ mà thôi.